Chào các bạn, hôm nay chúng ta sẽ cùng ôn tập bài 3, trật tự thế giới sau chiến tranh lạnh. Chương 1, lịch sử lớp 12. Trong bài học này, chúng ta có 3 phần ôn tập, đảm bảo các bạn sẽ nắm bài nhanh và nhớ lâu. Trước hết, chúng ta sẽ cùng tóm tắt lại kiến thức bài học bằng sơ đồ tư duy trên một trang giấy. Chỉ trong 2 phút bạn sẽ nhớ bài ngay. Bài học này có 2 nội dung chính. Phần 1, xu thế phát triển chính của thế giới sau chiến tranh lạnh. Sau khi chiến tranh lạnh kết thúc năm 1991, trật tự hai cực Ianta tan rã. Thế giới xuất hiện 4 xu thế trong thời kỳ mới gồm 1. Xu thế đa cực. Đây là xu thế thể hiện rõ ở đầu thế kỷ 21 với sự xác lập trật tự thế giới mới, nhiều cực, nhiều trung tâm trong quan hệ quốc tế. 2. Xu thế lấy phát triển kinh tế là trọng tâm. Xu thế này các quốc gia đều điều chỉnh chiến lược phát triển, lấy kinh tế làm trọng tâm, xây dựng sức mạnh tổng hợp của mỗi quốc gia. 3. Xu thế đối thoại, hợp tác trong quan hệ quốc tế. Các nước điều chỉnh quan hệ với nhau theo chiều hướng hòa hoãn, đối thoại, đa dạng hóa, đa phương hóa quan hệ và mở rộng hợp tác lâu dài. 4. Xu thế toàn cầu hóa, cách mạng khoa học công nghệ, thúc đẩy toàn cầu hóa mạnh mẽ, thương mại và tài chính quốc tế phát triển nhanh. Vai trò các công ty xuyên quốc gia tăng lên. Phần 2. Xu thế đa cực trong quan hệ quốc tế. Trước hết, chúng ta định nghĩa khái niệm đa cực là gì? Đa cực là trật tự thế giới có nhiều trung tâm cùng tham gia. Trong đó, không một chủ thể nào áp đảo cũng như chi phối sự phát triển của thế giới. Sau chiến tranh lạnh, vai trò các trung tâm và tổ chức quốc tế tăng lên. Về xu thế đa cực, chúng ta có 3 nội dung chính. Tình hình chung, thế giới hình thành xu thế đa cực, đa trung tâm. Sau chiến tranh lạnh, các cường quốc Mỹ, Trung Quốc, Nga, E.U, Nhật Bản, Ấn Độ cùng tồn tại, cạnh tranh và hợp tác. Mỹ vẫn mạnh nhưng suy giảm tương đối so với các nước khác. Sự hình thành các trung tâm và tổ chức, nhóm nước đang phát triển tăng cường tự chủ và mở rộng ảnh hưởng. Xuất hiện nhiều tổ chức, liên minh quốc tế mới, BRICS, APEC, ASEM, ASEAN, CPTPP. Xu thế đa cực có phần ổn định hòa bình, nhưng quan hệ quốc tế còn nhiều thách thức bởi mỗi quốc gia vừa hợp tác phát triển, vừa đấu tranh bảo vệ lợi ích quốc gia mình. Tóm lược bài học, sau chiến tranh lạnh, thế giới không còn hai cực đối đầu, mà chuyển sang 4 xu thế gồm đa cực, hợp tác đối thoại, lấy kinh tế làm trung tâm, toàn cầu hóa mạnh mẽ. Thế giới hôm nay là đa dạng, phức tạp, vừa hợp tác, vừa đấu tranh để bảo vệ lợi ích quốc gia. Rất dễ nhớ phải không nào? Vậy bây giờ, hãy cùng xem lại sơ đồ tổng quan và bắt đầu ôn tập bằng các câu hỏi tiếp theo nhé!